Dạ, xin chào cả nhà. Nay đội thợ của em đã hoàn thiện phần mái trên rồi nha cả nhà. Phần mái lam sống hợp kim nhôm. Đây cả nhà cùng xem tác phẩm của anh em thợ nhà mình nha. Đường bo góc ngoài, rồi có cả đường bo góc trong. Rất tinh tế và đẹp mắt nha cả nhà. Và clip giáp góc, góc cạnh rất là sắc nét. Cả nhà cùng share theo chân mình xem tác phẩm của anh em thợ nhà mình nhé. Đây trần hợp kim nhôm, thì anh em thợ nhà mình thi công rất là tỉ mỉ, sắc nét và tạo nên vẻ đẹp sang trọng, là một điểm nhấn của căn nhà của mình nha cả nhà. Đây cả nhà cùng xem tác phẩm của anh em thợ nhà mình nha. Rồi xin chào cả nhà và cảm ơn cả nhà đã theo dõi video.